Hôm nay, Ali đến nhà mẹ ruột của anh. Anh trai của Ali lại đến quậy phá. Sau đó, Ali bước ra ngoài đo đạc mảnh đất cần mua. Rồi Ali và Parisa lại xảy ra tranh cãi dữ dội. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, khoảng sân mà anh và bà Hilda vất vả chát vữa từ hôm qua đã khô hoàn toàn. Bề mặt sân giờ đây phẳng và sạch hơn trước. Những dấu chân, đất bẩn và chỗ nước đọng cũng đã được xử lý. Đó là thành quả sau nhiều giờ Ali cùng bà Hilda phải tự tay trộn cát, xi măng rồi san từng lớp vữa dưới thời tiết nóng bức. Ali nói, chân cháu đau quá. Bà Hilda gọi, Ali. Anh lập tức đáp, vâng, thưa bà. Bà Hilda giọng trầm ngâm, bà muốn được sống gần gia đình. Chúng ta đã phải chịu rất nhiều vất vả mới có được mọi thứ như hôm nay. Nhưng nếu rời khỏi nơi này, họ có thể mất căn nhà, khu vườn và toàn bộ những công trình đã mất bao năm mới xây dựng được. Ali nhìn khoảng sân vừa hoàn thành rồi nói, cháu cũng rất lo cho tương lai của bọn trẻ. Tốt nhất bà nên tự cân nhắc rồi đưa ra quyết định phù hợp nhất. Sau một lúc im lặng, Ali nói thêm, Parisa không muốn Sakina sống ở đây. Bà Hilda đáp, Sakina đã trưởng thành. Cô ấy có thể hiểu được hoàn cảnh của bà. Ali trầm giọng, Sakina đã nuôi các con của cháu trong một hoàn cảnh vô cùng khó khăn. Ban đầu, cháu định giao mảnh đất này cho cô ấy. Nhưng bà Hilda chỉ nhẹ nhàng nói, bà không thể can thiệp vào chuyện đó. Ali nhìn về phía Hakan rồi nói, sau này Hakan phải có nhà và đất. Vì vậy, có lẽ cháu nên giữ mảnh đất này lại cho thằng bé. Bà Hilda buồn bã đáp, Sakina đã phải chịu quá nhiều khổ cực rồi. Đúng lúc ấy, Ali gọi, Parisa, mang cho tôi một chiếc chăn. Tôi còn cần một chiếc bấm móng tay. Nhưng trong lòng vẫn còn quá nhiều bực bội, Ali bất ngờ nói, Parisa đang muốn phá hỏng cuộc sống của tôi. Cô ấy khiến tôi ngày càng nghèo đi. Nghe vậy, Parisa lập tức đáp, vậy anh hãy đến sống cùng gia đình mình đi. Ali nói, tôi cũng muốn sống gần gia đình. Nhưng nếu cứ tiếp tục như thế này, tôi sẽ mất tất cả. Parisa hỏi, kết quả thế nào rồi? Ali lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến cô. Mảnh đất này sẽ không bao giờ được bán. Nhưng Parisa vẫn khẳng định, mảnh đất này nhất định phải bán. Ali nổi giận, không, tôi đã phải vất vả lắm mới có được trang trại này. Cô tránh ra. Đừng chạm vào tôi. Về phòng và ngồi yên đi. Sau đó, anh quay sang bà Hilda. Bà ơi, mảnh đất này có bán không? Bà Hilda không muốn đứng về phía ai nên nói, chuyện đó phải do Ali quyết định. Nhưng mảnh đất mới cũng nằm khá gần nhà người thân. Parisa lập tức đưa ra yêu cầu, tên tôi phải được ghi trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Mảnh đất hiện tại sẽ được bán, còn mảnh đất mới phải đứng tên tôi. Ali nghe vậy liền quát, cô ngồi yên ở một góc đi. Tôi sẽ không để cuộc sống của mình bị hủy hoại. Anh nói tiếp, tôi sẽ không mua mảnh đất ấy nữa. Nếu mua, tôi sẽ là người chịu thiệt hại. Bây giờ cô đi ngồi xuống đi. Nhưng Parisa vẫn không chịu lùi bước. Anh bắt buộc phải mua. Ali dứt khoát, không, tôi sẽ không bao giờ mua. Đừng tiếp tục làm phiền tôi nữa. Parisa tức giận đáp, anh không có quyền thiếu tôn trọng tôi. Anh phải tự đưa ra quyết định tốt nhất. Ali nói, Parisa, đáng lẽ cô không nên ở đây suốt thời gian qua. Chúng tôi đã phải chịu đựng quá nhiều rồi. Không khí trong nhà trở nên nặng nề. Ở một góc khác, bà Hilda vẫn cố gắng chăm sóc bọn trẻ. Bà nói, chải tóc cho Asam đi. Lại đây ăn súp nào. Parisa nhìn Hakan rồi nói, để Hakan yên. Thằng bé đang uống sữa. Anh phải nghe tôi. Ali lập tức tuyên bố, chúng ta sẽ sống ở đây mãi mãi. Đây là quyết định cuối cùng. Rồi anh nhìn Parisa, ngay trước mặt bà, cô không nên thiếu tôn trọng tôi như vậy. Sau đó, Ali quay sang bọn trẻ. Asam, lại đây ngồi xuống. Hakan cũng cần được tắm rửa. Bà Hilda lo lắng nói, phải mặc quần áo đầy đủ cho Hakan.
Nếu không, thằng bé vừa bị ốm. Ali nhìn đồng hồ rồi nói, chúng ta phải đi thôi. Hôm nay chúng ta còn phải đến gặp chủ đất để hỏi rõ mọi chuyện. Parisa lập tức nhắc lại, mảnh đất mới phải đứng tên tôi. Ali phản đối, không, tôi sẽ không mua đất. Nếu buộc phải mua, mảnh đất ấy phải đứng tên bà Hilda hoặc Hakan. Parisa tức giận, muộn rồi, tôi sẽ không để anh làm như vậy. Anh phải nghe tôi. Ali cố giải thích, nếu tôi buộc phải chuyển đi thì chỉ vì một lý do. Tôi muốn sống gần gia đình hơn. Sau đó, anh nói, tôi còn phải đến ngân hàng để giải quyết hồ sơ vay tiền. Parisa lập tức đáp, tôi cũng phải đi. Ali lắc đầu, tôi không cần cô đi cùng. Hôm nay tôi phải đi bằng xe tải nhỏ. Trên xe không còn nhiều chỗ cho cô. Bà Hilda nhắc, nhớ mang theo siro thuốc của Hakan. Nhưng Parisa vẫn không chịu ở lại. Tôi phải đi cùng anh. Tôi đã nói rồi, chúng ta phải mua mảnh đất ấy. Ali nhìn cô rồi nói, cô hiểu sai mọi chuyện rồi. Nếu mảnh đất không đứng tên tôi, cũng không đứng tên Hakan. Khi giao dịch thật sự được thực hiện, mảnh đất cũng sẽ đứng tên bà Hilda. Anh không muốn sau này Parisa có thể dùng giấy tờ để đuổi bà khỏi căn nhà mới. Nhưng rồi Ali lại nói, có lẽ tôi sẽ không mua mảnh đất đó nữa. Bà Hilda hỏi, bà có được đi cùng không? Ali đáp, được, nhưng Parisa không được đi đâu cả. Sau đó, anh nói rõ kế hoạch. Cháu có việc ở ngân hàng. Cháu phải nhanh chóng hoàn thành hồ sơ vay rồi tiếp tục xây nhà ở đây. Nhưng Parisa vẫn khăng khăng, tôi sẽ đi cùng anh. Ali thở dài, đường đi rất xa. Tôi còn phải đi lấy nước. Anh dặn, rót nước vào chiếc bình đất rồi đặt trong tủ lạnh. Sau đó, Ali nhìn bọn trẻ và nói, tôi làm tất cả những điều này chỉ vì tương lai của chúng. Tôi muốn bọn trẻ có một căn nhà trong thành phố. Ali nói, đi thôi, chúng ta phải đi. Parisa bất ngờ nói, đừng ép tôi phá bỏ nơi này rồi để hàng xóm chuyển vào ở. Ali mệt mỏi đáp, cô thật sự khiến tôi rất khó xử. Anh nhìn ra chiếc xe rồi nói, Parisa, trên xe không còn chỗ nữa. Nhưng cô vẫn kiên quyết, tôi nhất định phải đi. Ali đáp, đừng cố chấp nữa. Mảnh đất mới sẽ không đứng tên cô. Rồi anh nhắc lại, tôi phải đến ngân hàng. Hồ sơ vay cần 2 người bảo lãnh. Chiếc xe hôm nay cũng không phải của Ali. Anh giải thích, bạn tôi đã cho tôi mượn xe. Nếu Parisa không đi cùng, mọi người đã có thể ngồi thoải mái hơn. Ali quay sang bọn trẻ, đặt các con xuống để chúng ngủ đi. Tôi thật sự phải đến ngân hàng. Đúng lúc ấy, bà Hilda lo lắng nói, Hakan còn phải đi khám bác sĩ. Ali nhìn con trai rồi gật đầu, đúng vậy, Hakan đang bị ốm. Mảnh đất hiện tại vẫn nằm đó, cùng căn nhà, khu vườn và khoảng sân vừa mới khô. Tất cả đều là thành quả của nhiều năm lao động. Nhưng giờ đây, chính những thứ họ từng cố gắng xây dựng lại trở thành nguyên nhân khiến gia đình ngày càng bất hòa. Ali muốn giữ lại nơi này cho Hakan. Parisa muốn bán để chuyển vào thành phố. Bà Hilda chỉ mong được sống gần gia đình và có một mái nhà yên ổn khi tuổi đã cao. Không ai hoàn toàn sai. Nhưng niềm tin trong gia đình, một khi đã bị phá vỡ. Và câu hỏi lớn nhất vẫn chưa có lời giải. Liệu anh đang cố xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho các con? Hay đang từng bước đánh mất chính mái ấm mà mình đã phải vất vả cả đời mới có được? Sau khi giải quyết một số công việc trong thành phố, Ali mua vài phần cơm mang theo cho mọi người. Trời lúc này đã gần trưa, ai cũng vừa nóng vừa mệt. Bà Hilda hỏi, chúng ta sẽ ăn trưa ở đâu? Parisa lập tức đề nghị, đến nhà bố mẹ tôi đi. Ở đây nóng quá. Không muốn mất thêm thời gian tìm chỗ nghỉ,
Ali đồng ý đưa mọi người đến nhà bố mẹ ruột của Parisa. Vừa đến nơi, tất cả nhanh chóng mang thức ăn vào trong nhà. Ali nhìn quanh rồi hỏi mẹ Parisa. Bố của Parisa đâu rồi? Bà đáp, ông ấy đang ở trong phòng. Ali đặt các phần cơm xuống bàn rồi nói, ăn trưa xong chúng ta phải đi ngay. Cho Hakan uống sữa đi. Tôi đang rất vội. Mở các gói thức ăn ra và mang một phần vào cho bố Parisa nữa. Mọi người nhanh chóng ngồi xuống dùng bữa. Nhưng Ali gần như không có tâm trạng nghỉ ngơi. Chị dâu đang chờ anh, trong khi chuyện mảnh đất mới vẫn còn rất nhiều điều chưa rõ ràng. Vừa ăn xong, Ali lập tức đứng dậy. Chúng ta phải đi rồi. Chị dâu đang chờ. Mẹ Parisa nói, mọi người có thể nghỉ thêm một chút. Ali lắc đầu, không được, chúng ta còn phải đến nhà chị dâu. Bà nhìn con gái rồi nói, cứ để Parisa ở lại đây. Nhưng Ali lập tức phản đối, không được, chúng tôi có việc quan trọng phải giải quyết. Mẹ Parisa vẫn cố thuyết phục, cứ để con bé ở lại. Ali kiên quyết, không, tất cả phải đi ngay. Đúng lúc ấy, Parisa bất ngờ tiết lộ, chúng tôi muốn mua một mảnh đất gần nhà Askan. Ali quay sang nhìn cô, giọng đầy cảnh cáo, vẫn chưa chắc chúng ta có mua hay không. Cô đừng kể chuyện này với người khác. Nhưng Parisa vẫn khẳng định, chúng ta nhất định phải mua. Ali bắt đầu mất kiên nhẫn. Bà ơi, chúng ta không còn nhiều thời gian. Nghe câu chuyện về mảnh đất, mẹ Parisa lập tức nói, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nên đứng tên Parisa. Câu nói ấy khiến Ali nổi giận. Anh đáp, không được, chuyện này không liên quan đến bà. Xin đừng xen vào cuộc sống của chúng tôi. Sau đó, Ali quay sang thúc giục, Parisa, nhanh lên, chúng ta phải đi. Không ai có thể lừa được tôi. Và Parisa cũng sẽ không ở lại đây. Không khí trong nhà lập tức trở nên nặng nề. Mẹ Parisa hạ giọng nhắc, bố của Parisa đang ngủ. Mọi người nói nhỏ thôi. Rồi bà lo lắng hỏi con gái, Parisa, sức khỏe của con vẫn ổn chứ? Parisa nhẹ nhàng đáp, mẹ đừng lo. Kết quả kiểm tra hoàn toàn bình thường. Và tại sao Parisa lại vội vàng kể kế hoạch này với gia đình khi Ali vẫn chưa đồng ý? Không muốn tiếp tục tranh cãi, Ali giục mọi người lên đường. Và Ali hiểu rằng nếu không tự mình kiểm soát mọi việc, anh có thể mất quyền quyết định đối với chính tài sản mà mình sắp phải vay tiền để mua. Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda, Parisa và bọn trẻ cũng đến được nhà mẹ ruột của anh. Vừa bước qua cánh cửa, Ali đã lên tiếng chào. Xin chào mọi người. Chị dâu nhanh chóng bước ra đón. Mọi người vào nhà đi. Xin chào, tôi vẫn chưa gọi được cho chủ đất. Bà Hilda thân mật hỏi. Xin chào, Goli thân mến. Mọi chuyện vẫn ổn chứ? Chị dâu đáp. Bà vào trong đi. Cháu vẫn khỏe. Nhìn thấy một đứa trẻ đang nằm trong xe đẩy, chị nhẹ nhàng nói. Đẩy thằng bé nhẹ thôi. Ali nhìn quanh căn nhà nhưng không thấy mẹ mình đâu. Anh lập tức hỏi. Mẹ tôi đâu rồi? Chị dâu giải thích. Asra nhờ tôi chăm sóc mẹ cô ấy. Bây giờ mẹ anh đang ở cùng Asra. Ali không hỏi thêm. Điều anh quan tâm lúc này là cuộc gặp với người chủ mảnh đất mà Parisa nhất quyết muốn mua. Anh hỏi, Askan đã nói chuyện với chủ đất chưa? Chị dâu lắc đầu. Tôi không biết. Askan vẫn chưa về. Ali sốt ruột. Vậy tôi phải đến đâu mới gặp được chủ đất? Chị dâu trấn an. Có lẽ ông ấy sẽ đến đây. Ngoài trời nóng lắm, mọi người cứ vào trong trước. Ali giải thích. Sakina đã đi Karbala. Vì vậy, cô ấy gửi bọn trẻ cho chúng tôi chăm sóc trong vài ngày. Chị dâu mời. Anh có vui khi đến đây không? Ali thở dài. Chúng tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phải đến. Sau đó, anh hỏi. Ai đã đón mẹ đi? Chị dâu đáp. Họ đi bằng taxi.
Mọi người vừa ngồi xuống, câu chuyện lập tức quay trở lại vấn đề mảnh đất. Ali nói, tôi muốn bán mảnh đất hiện tại cho Sakina, nhưng Parisa không đồng ý. Chị dâu bình tĩnh đáp, Sakina đang rất cần một nơi ở. Nếu có thể, anh nên giao mảnh đất ấy cho cô ấy. Parisa lập tức phản đối, nhưng chúng tôi cần tiền mặt. Chị dâu nhìn Parisa rồi nói, việc mua bán mảnh đất vẫn chưa được thống nhất. Mọi người chưa thể quyết định vội vàng. Parisa vẫn tỏ vẻ khó chịu. Sakina nên đưa bọn trẻ theo. Chị dâu lập tức đáp, không được, các Bala đang rất nóng. Đưa những đứa trẻ nhỏ đi theo sẽ rất nguy hiểm. Sau đó, chị hỏi, các bé gái đâu rồi? Bà Hilda giải thích, các cháu đang ở cùng bố là Karim. Có lẽ Sakina sẽ ở các Bala khoảng 4 ngày. Chị dâu nghe vậy liền nói, tôi cũng muốn được đến các Bala. Bà Hilda mỉm cười, nếu Thánh Allah cho phép, cô cũng sẽ sớm có cơ hội đến đó. Trong lúc mọi người trò chuyện, chị dâu nhìn Parisa rồi nói, Parisa đang mang thai. Nếu mọi người thật sự mua đất ở đây, trước tiên phải xây một căn phòng nhỏ để có chỗ sinh hoạt. Ali đáp, bà Hilda không thể một mình nấu ăn và lo mọi việc, trong khi phần xây dựng lại rất nặng nhọc. Chị dâu vừa thu dọn đồ chơi vừa nói, con tôi luôn giữ gìn đồ chơi rất cẩn thận. Sau đó, chị định đi pha trà, nhưng Ali ngăn lại. Không cần pha trà đâu. Chị dâu vẫn nói, đường mọi người đi rất xa, ít nhất cũng nên uống một chút. Ali đành đáp, cảm ơn chị. Rồi anh trầm giọng, thật lòng mà nói, tôi không muốn bán mảnh đất hiện tại. Sau này, các con tôi phải có một căn nhà để ở. Chị dâu nhìn Hakan rồi nói, cứ để Hakan ra chơi một lát. Tôi đã gọi cho Askan rồi. Chủ đất cũng sắp đến đây. Ali hỏi, có lẽ chủ đất quen biết chị. Ở mảnh đất đó đã có đồng hồ điện chưa? Chị dâu trả lời, có rồi, nhưng trước khi mua, chúng ta vẫn nên mời một kỹ sư đến kiểm tra toàn bộ khu đất. Ali gật đầu. Anh nói, muốn vay được tiền, tôi còn cần thêm một người bảo lãnh. Người bảo lãnh cũng phải chứng minh khả năng tài chính. Khi hồ sơ được giải quyết, khoản vay mới được chuyển vào tài khoản. Sau đó, Ali hỏi, người thợ sơn đã đến chưa? Chị dâu đáp, vẫn chưa. Một lúc sau, không khí bên ngoài đã dịu hơn. Ali gọi, bà ơi, trời mát hơn rồi. Bà ra đây ngồi một lát đi. Đúng lúc ấy, người chủ đất cũng xuất hiện. Vừa bước vào sân, ông lễ phép chào hỏi mọi người rồi nói với chị dâu, xin chào, cô đừng làm việc quá sức nhé. Chị dâu đáp, xin chào, cảm ơn anh. Ali đứng dậy hỏi, anh được Askan giới thiệu đến phải không? Người đàn ông nhìn Ali, anh là người muốn mua đất sao? Ali trả lời, đúng vậy, anh vào uống một tách trà trước đi. Mảnh đất đó hiện thuộc sở hữu của anh sao? Người chủ đất đáp, hiện giờ tôi là người sở hữu nó. Ali tiếp tục hỏi, trước đây chúng tôi đã đến xem qua. Diện tích phần đất anh muốn bán là bao nhiêu? Người chủ nói, chiều dài 20 m, chiều rộng 11 m. Ali suy nghĩ rồi nói, chúng ta uống trà trước, sau đó mới đi xem và quyết định. Anh quay sang bà Hilda, bà có đi xem đất cùng cháu không? Bà đáp, có. Trước khi rời nhà, Ali nhắc, nhớ khóa cửa lại. Sau đó, anh quay sang người chủ, mong anh có thể giảm giá cho chúng tôi. Người chủ đất đáp, tôi phải bàn bạc với người bạn cùng sở hữu trước. Ali hỏi thẳng, tôi có buộc phải thanh toán toàn bộ bằng tiền mặt không? Người đàn ông nói, trước tiên, chúng ta cứ đến xem đất. Nếu anh thật sự thích, tôi sẽ bàn với bạn mình về giá cả và phương thức thanh toán. Ali vẫn còn nghi ngờ. Chị dâu đã đưa tôi đến xem mảnh đất, nhưng tôi vẫn chưa chắc giấy tờ có thật sự đứng tên anh hay không. Chị dâu bước ra trước dẫn đường. Cửa đang khóa. Mọi người đi theo tôi. Nhớ đóng cánh cửa này lại. Một lúc sau, tất cả đã đứng trước khu đất trống. Ali quan sát địa hình rồi hỏi, xây nhà ở đây có khó không? Người chủ đáp, không khó. Ali hỏi tiếp, ở đây có điện, nước và khí đốt không? Người đàn ông trả lời, đều có, nhưng muốn xây dựng, anh vẫn phải xin giấy phép từ chính quyền. Ali tiếp tục xác nhận, đây thật sự là đất của anh sao? Người chủ đáp, đúng vậy, mỗi phần đất dài 20 m, rộng 11 m. Tổng giá là 11.000 đô.
Nhưng mức giá cuối cùng phải do tôi và người bạn cùng thống nhất. Ali nhanh chóng tính toán. Như vậy, mỗi mét vuông vào khoảng 50 đô la. Anh nhìn người chủ rồi nói, nếu anh có thể bàn với bạn và giảm giá cho tôi sẽ cố gắng đáp lại bằng một thứ gì đó có giá trị. Ali chỉ về phía trước. Ranh giới đất nằm ở đây phải không? Người chủ xác nhận, đúng vậy. Sau khi quan sát kỹ, Ali nói, tôi khá thích mảnh đất này. Anh hãy nói chuyện thêm với người bạn của mình. Chúng ta sẽ gặp lại sau. Người chủ đáp, được rồi. Ali thành thật nói, hiện tại tôi có thể xoay sở được khoảng 7.000 đô la. Phần còn lại, tôi sẽ tìm cách tính thêm. Chị dâu nhìn trời rồi nói, nóng quá, chúng ta nên quay về thôi. Mảnh đất này rộng gần tương đương đất của Askan. Ali nói rõ, nếu mua, mảnh đất phải đứng tên tôi, bà Yuda hoặc Hakan. Sau đó, anh giục, nhanh lên, chúng ta phải đi rồi. Người chủ đất thấy vẻ mặt mọi người căng thẳng liền hỏi, có chuyện gì sao? Ali đáp, không có gì. Chúng tôi chỉ đang gặp một vài vấn đề trong gia đình. Khi mọi người quay trở lại, Ali bất ngờ nhìn thấy cánh cửa đang mở. Anh nói, chị dâu, cửa đang mở. Chị dâu giải thích, đúng vậy, cánh cửa này không thể mở từ bên ngoài. Phải có người mở từ bên trong. Ali hỏi, vậy vừa rồi chị đóng bằng cách nào? Chị dâu đáp, tôi dùng một cây gậy để đẩy cửa lại. Nhưng ngay sau đó, chị nhìn vào trong và lo lắng hỏi, ai đang ở trong nhà vậy? Người xuất hiện là Sirjan, anh trai của Ali. Vừa nhìn thấy anh ta, Ali lập tức nổi giận. Không được phép mà anh vẫn tự ý vào đây sao? Sirjan lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến anh. Ali bước tới, anh không có quyền ở lại đây. Nhưng Sirjan nói, đây là nơi tôi đang sống. Ali quát, chúng tôi đang có khách. Anh mau ra ngoài đi. Sirjan vẫn ngoan cố, khách của anh không liên quan đến tôi. Chị dâu vội giải thích với chủ đất. Chủ mảnh đất này và Askan đều biết Sirjan. Nhưng Sirjan lại lớn tiếng, ngoài tôi ra, không ai có đất hay quyền sở hữu ở đây. Sirjan vẫn bước về phía người chủ đất. Tôi cần nói chuyện với người đàn ông này. Người chủ đất nhìn anh ta rồi nói, anh thật sự rất thô lỗ. Sirjan cố áp sát, nói chuyện với tôi đi. Người chủ đáp, không, tôi không có chuyện gì để nói với anh. Sirjan hỏi, đất của anh nằm ở đâu? Người chủ lạnh lùng, tôi không có nghĩa vụ phải trả lời anh. Ali cảnh báo người chủ, anh ta đang nghiện ngập. Tốt nhất đừng để ý đến những lời anh ta nói. Nhưng Sirjan vẫn tiếp tục gây rối. Đưa tiền cho tôi sẽ mua đất giúp anh. Người này là kẻ lừa đảo. Người chủ lập tức phản ứng, không, chính anh mới là kẻ lừa đảo. Sirjan nói, tôi muốn xây nhà bên cạnh nhà Askan. Ali không thể chịu đựng thêm. Mau cút ra ngoài, đừng đến làm phiền chúng tôi nữa. Mở cửa ra. Ali tức giận nói với Sirjan, đây là lần cuối cùng tôi cảnh cáo anh. Anh không có quyền ở đây. Đừng tiếp tục gây rắc rối nữa. Sau một hồi tranh cãi quyết liệt, cuối cùng Sirjan cũng bị đuổi ra khỏi nhà. Ali quay sang người chủ đất, áy náy nói, xin lỗi anh. Anh ta đang nghiện ngập và thường xuyên đến gây rắc rối. Rồi Ali gọi, làm ơn mang cho chúng tôi một ít nước. Anh ta vừa cãi nhau với người khác trước khi đến đây. Người chủ đất vẫn muốn xác nhận, anh có thật sự muốn mua đất không? Ali đáp, tối nay tôi sẽ thông báo kết quả. Nhưng trước tiên, tôi phải bán được mảnh đất hiện tại. Anh giải thích thêm, tôi là em trai của Askan, còn Sirjan là anh trai của chúng tôi. Tôi phải cân nhắc tất cả những rắc rối có thể xảy ra. Người chủ nói, được rồi, tôi sẽ chờ tin của anh. Hy vọng chúng ta sớm gặp lại. Ali đáp, tạm biệt. Khi người chủ đất vừa rời đi, chị dâu lo lắng nói, Sirjan tự ý vào nhà khi không được phép. Anh ta khiến tất cả chúng tôi đều cảm thấy bất an. Nhưng Parisa lúc này lại tiếp tục nhắc đến quyền sở hữu. Mảnh đất mới phải đứng tên tôi. Ali lập tức quát, Parisa, im lặng đi. Mảnh đất ấy sẽ đứng tên bà Yuda hoặc Hakan. Parisa phản đối, không, mảnh đất là thành quả tôi đã vất vả tìm được. Ít nhất phần của tôi phải đứng tên tôi. Một nửa chiếc xe thuộc về bọn trẻ, phần còn lại thuộc về bà. Ali dứt khoát, không, mảnh đất phải thuộc về con tôi. Parisa nói, chiếc xe và mảnh đất có giá trị tương đương nhau.
Ali tức giận. Parisa, cô phải thay đổi cách cư xử. Toàn bộ tài sản thừa kế của tôi sẽ dành cho các con. Tôi không đồng ý chia tài sản cho cô. Parisa đáp. Tôi sẽ không để một mình Hakan được hưởng lợi từ toàn bộ khối tài sản. Ali nói. Mẹ tôi vẫn còn sống. Cô đừng xen vào chuyện phân chia tài sản của gia đình tôi. Hãy học cách cư xử của chị dâu đi. Chị dâu nhẹ nhàng nói. Ali, tốt nhất anh nên đăng ký tài sản dưới tên mình. Nhưng Ali lắc đầu. Không, nếu cần thiết, tôi sẽ để tài sản đứng tên Hakan. Parisa lập tức phản đối. Không được, Ali quát. Vậy thì cô im đi. Parisa chỉ muốn mảnh đất đứng tên mình. Nếu cần, tôi sẽ đăng ký dưới tên bà Hilda, vì bà cũng có phần trong tài sản. Parisa nói. Chúng ta đang sống cùng nhau. Đừng ép tôi phải chuyển đến một nơi khác. Nhưng Ali đã quá mệt mỏi. Anh nhìn sang căn nhà rồi nói. Bản thiết kế nhà của Askan không đẹp lắm. Nếu xây nhà, tôi phải tìm một kỹ sư khác. Anh ấy đã chuẩn bị đủ thiết bị chưa? Chị dâu đáp. Đã chuẩn bị rồi. Nhưng người thợ vẫn chưa đến. Ali đưa tay lên đầu. Chuẩn bị về thôi. Tôi đau đầu quá. Chị dâu quay sang Parisa. Parisa, cô nên tôn trọng Ali. Anh ấy đang cố tìm một giải pháp tốt nhất cho cả gia đình. Nhưng Parisa vẫn nói. Mảnh đất không nên đứng tên Hilda. Chị dâu phản đối. Không thể nói như vậy. Ali và bà Hilda đã phải rất vất vả mới có được tài sản hiện tại. Parisa tuyên bố. Tôi sẽ không về cùng mọi người. Ali lập tức giục. Đứng dậy đi, nhanh lên, đừng tiếp tục làm phiền tôi nữa. Parisa quay sang chị dâu. Chuyện đó không liên quan đến cô. Bà Hilda hỏi. Goli, cô có cần bà giúp gì không? Chị dâu đáp. Không cần đâu. Bà đừng làm gì nặng để tay bị thương. Ali nói. Chúng tôi phải đi tìm người mua cho mảnh đất hiện tại. Xin lỗi vì hôm nay đã làm phiền mọi người. Nhưng Parisa lại nhắc đến những đứa trẻ. Bọn trẻ không nên ở cùng chúng ta. Ali lập tức quát. Cô im đi. Sakina đã đi xa, nên chúng ta có trách nhiệm chăm sóc các con của cô ấy. Parisa lạnh lùng đáp. Chúng ta đâu phải người giữ trẻ. Ali cố kìm nén cơn giận rồi nói với mọi người. Tối nay chúng tôi sẽ bàn bạc lại và thông báo quyết định cuối cùng. Trước tiên, tôi phải hoàn thành hồ sơ vay để có tiền mua mảnh đất này. Tôi cũng đã cho Sakina mượn xe để đi Kabbala. Chị dâu chỉ biết nhẹ nhàng nói. Mong mọi chuyện được thuận lợi. Buổi gặp gỡ vốn chỉ nhằm thương lượng mua một mảnh đất, nhưng cuối cùng lại trở thành một ngày đầy hỗn loạn. Chủ đất vừa xuất hiện thì Sơ ra xông vào gây rối. Cuộc thương lượng chưa kết thúc, Ali và Parisa lại tiếp tục tranh cãi về quyền đứng tên tài sản. Nhưng nếu chuyển đến đây, anh không chỉ phải vay tiền và xây nhà từ đầu. Đó có thể là khởi đầu của một cuộc sống gần gia đình. Và liệu một mảnh đất mới có thật sự giúp gia đình sống gần nhau hơn, hay chỉ kéo tất cả đến gần những rắc rối mà họ đã cố gắng trốn tránh từ lâu?